Hơn 2.000 mấy trăm năm trước, vùng đất Văn Lang được cai trị bởi Hùng Duệ Vương, vị vua thứ 18 của tộc Việt cổ đại. Ngài có một mỹ nương nức tiếng xinh đẹp, dịu hiền tên là Ngọc Hoa. Nàng được vua cha yêu thương trân quý như báu vật. Ngài luôn muốn tìm cho nàng một người chồng thật xứng đôi vừa lứa. Ngày nọ, có hai chàng trai tuấn tú cùng lúc đến cầu hôn. Một người là Sơn Tinh ngự ở núi Tản Viên có tài phép lạ thường, vẫy tay về phía đông, cồn bãi nổi lên trùng điệp; vẫy tay về phía tây, mọc lên hàng dãy núi đồi. Người còn lại ngự trị vùng nước thẳm, tài năng không kém cạnh, kéo mây gọi mưa, hô gió dậy sóng. Chàng được người đời gọi là Thủy Tinh. Bên đây là thần của đại ngàn, bên kia là thần của biển khơi. Cả hai đều xứng đáng làm rể vua Hùng. Vì quá băn khoăn không biết chọn ai, vua đã cho mời các vị lạc hầu, lạc tướng đến để cùng bàn bạc. Xong, vua phán: Hai ngài đều là thần nhân xuất chúng rất vừa ý ta, nhưng ta chỉ có mỗi một mỹ nương Ngọc Hoa, biết gả cho người nào. Thôi thì ta thách cưới với sính lễ như sau: 100 ván cơm nếp kính cha trời, 100 nẹp bánh chưng dân mẹ đất, 2 con voi chín ngà, 1 cặp gà chín cựa, 1 đôi ngựa chín hồng mao. Ta sẽ gả con gái ta cho người nào mang sính lễ đến trước. Hôm sau, khi tia nắng đầu tiên vừa chớm, Sơn Thần cùng đoàn tùy tùng đã đem lễ vật đến dâng lên vua và xin được rước nàng mẹ nương về núi. Thủy Tinh đến sau, Sơn Hận nổi lên, tất tất đem quân đuổi theo hòng cướp lấy mẹ nương. Trong cơn thịnh nộ, thần gọi giông tố, hô sấm sét rung chuyển đất trời, dân lũ cuồn cuộn, kéo thùng luồng thỉnh quái đuổi đánh Sơn Tinh. Nước ngập ruộng đồng, cuốn trôi nhà cửa. Thủy Thần ra sức nhấn chìm thành Phong Châu của vua Hùng dưới vạn con sóng dữ. Sơn Tinh bình tĩnh điều binh nghênh chiến. Thần phất tay khiến núi đồi mọc cao, đất đá nổi dậy, thành lũy thông già vút lên từng tầng lớp chặn dòng lũ dữ. Thần dời non lấp bể, đắp đất bồi đê, cứu giúp nạn dân và muôn loài. Hai bên đánh nhau giằng co quyết liệt qua nhiều tháng trời, thương vong vô kể. Cuối cùng, Thủy Tinh kiệt sức, đành hậm hực rút quân về vùng biển sâu. Từ đó, hàng năm mỗi khi nhớ về thù xưa hận cũ, Thủy Tinh lại kéo bão tố dinh lũ lượt lên đánh Sơn Tinh, nhưng chưa một lần nào thắng cuộc và cướp được mỹ nương về từ tay Sơn Thần. Dân gian tương truyền rằng, trong suốt những ngày tháng của cuộc chiến thời đó, vua Hùng cùng lạc hầu, lạc tướng đã lãnh đạo 15 bộ tộc, kêu gọi người dân đoàn kết, đồng lòng nhanh chóng dời kho lương thực, vật nuôi lên những ngọn núi cao do Sơn Thần tạo ra. Quân binh và đinh tráng các làng đã phối hợp cùng nhau đắp bờ dựng đê ngăn chặn dòng nước, đồng thời ra sức tiêu diệt những thủy quái hung tợn vây săn đuổi đoàn người tị nạn. Sau khi Sơn Tinh giành chiến thắng, hầu hết người dân đã trở về dựng lại thành Phong Châu, số ít đã chọn ở lại trên các đỉnh núi. Từ đó hình thành nên những nhóm dân tộc thiểu số được biết đến ngày nay. Ý nghĩa của chuyện Thủy Tinh phản ánh cho sức mạnh của tự nhiên, mưa gió bão lụt, thiên tai khủng khiếp hàng năm gây phá hoại mùa màng và ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân. Sơn Tinh đại diện cho sức mạnh vĩ đại của nhân dân ta hàng ngàn năm nay kiên trì đắp đê, chế ngự lũ lụt xảy ra ở lưu vực sông Hồng mỗi năm, đồng thời nói lên ước mơ chiến thắng thiên tai để bảo vệ mùa màng và cuộc sống của tổ tiên tộc Việt ngày xưa. Chuyện Sơn Tinh Thủy Tinh giải thích hiện tượng lũ lụt và thể hiện sức mạnh cùng ước mong trị thủy của người Việt cổ, đồng thời suy tôn ca ngợi công lao dựng nước của các vua hùng hàng ngàn năm trước.